Bây giờ làm sao có tài khoản quảng cáo khỏe mà tăng limit chi tiêu này? Thì ban đầu anh em nên chạy tài khoản quảng cáo cá nhân trước. Thì thay vì mình dùng 902, mình mua 902 và mình lên cái tài khoản quảng cáo của nó thì nó cũng điêu mà, nó tốn là phải 200 đến 300 nghìn một con 902 tầm đó. Thì mình dùng con clone là mình phân quyền của 902. Anh em sẽ hình dung là một con 902 này là cầm 10 tài khoản quảng cáo của clone. Cứ các bạn phân quyền qua, mua via 902 chưa đủ ếch hoặc là via cổ này, phân quyền qua hết, phân quyền trực tiếp qua thôi, các bạn là phân quyền. Còn em dùng Smith thì anh em phân quyền nhưng free là được 3 nick à. XID vô là phân quyền phát là nó qua luôn. Đầu tiên dùng tài khoản quảng cáo cá nhân full via nha, chứ không nên dùng rip via. Rip via thì dễ bị bắt lại. Rồi rip via thì X1 và BM thì không cấp lại tài khoản quảng cáo mới. Dùng tài khoản quảng cáo cá nhân full via thì thường á, mấy tài khoản quảng cáo này nó limit 111 hết đúng không, còn là limit 50 đô thôi, hay là thấp hơn 25 đô cũng có. Full via limit 50 đô. Xong là anh em chạy, anh em test ra được cái tài khoản quảng cáo ngon là chạy rẻ với lại nó bền, tại nó ít bị chết vặt. Có nghĩa là cái tài khoản quảng cáo anh em cứ lên nó chết, lên nó chết, lên nó chết, kháng về lên lại nó lại chết, là nó bị di truyền hay là sao ấy, hiếu bẩm sinh. Còn có con thì mình kháng về thì nó sẽ khỏe hơn, nó ít bị chết. Nên là dấu hiệu nhận biết là những con mà nó yếu thường nó sẽ bị lập ngưỡng nhiều á, ngưỡng ban đầu nó mới lập nhiều, nó lập là 50.000 nhiều là 8 lần hoặc đến 24 lần mới tăng lên 70.000 nhé. Dùng tài khoản quảng cáo cá nhân full via này test ra được tài khoản quảng cáo ngon. Anh em dùng 10 cái tài khoản quảng cáo này lên kem luôn, 10 cái thì có thể là nó sống được 5 cái, còn 5 cái kia mình kháng về, còn không kháng về được thì mình lại dùng 5 cái kháng đó, nó khỏe hơn. Kiểu gì 5 cái kháng thì kháng về được thì cũng được là 3 cái chứ. Là kháng nghị nữa xíu nữa là đến cái phần nữa là tính thời điểm nữa nè anh em ạ. Ví dụ như bây giờ kháng nó dễ này, cái bữa bão quát á, anh em bị khóa nhiều thì kháng mới khó về, còn bây giờ là kháng nó đang dễ về hơn, ít bị treo nhé. Còn đôi khi là bây giờ lúc trước là kháng là nó treo cả tuần hoặc là nó treo lâu hơn là chịu luôn. Bước đầu tiên dùng tài khoản quảng cáo cá nhân full via limit 50 đô thôi. Sau là test được tài khoản quảng cáo ngon này. Xong á, có nhiều cách để tăng limit chi tiêu. Một đó là anh em dùng tài khoản quảng cáo của US này hoặc là của châu Âu, anh em X-Banking dùng thuốc để tăng limit đây. Còn nếu mà anh em dùng tài khoản quảng cáo nhân full via nhưng mà nó limit không phải 50 đô nhưng mà 250 đô ngay từ đầu vẫn có nhé, hoặc là 350 đô hoặc là 1.500 đô hoặc là no limit ngay từ đầu vẫn có full via luôn. Nhưng mà thường anh em tiêu là khoảng 5.000 đô thì nó sẽ bị tụt lại là còn 111 hoặc là 580.000 25 đô ấy. Nhưng mà mình đang nói đến cái phần là rẻ mà bền nhé. Còn bây giờ xíu nữa thì anh em có thể dùng tiền, anh em dùng vi phạm chính sách này này, anh có thể bập luôn ngay từ đầu luôn, là anh em dùng tài khoản quảng cáo cá nhân full via nhưng mà limit chi tiêu là 250 đô hoặc là đến no limit luôn, dùng ngay từ đầu luôn á. Hồi tháng mấy ra, tháng 7 à, cái lúc mà chuyển quốc gia sang Trung Quốc ấy, xong là ngâm 2 ngày 3 ngày ấy thẻ là nó lên 1.500 đô. Cái thứ hai mà không được là mình dùng thuốc để tăng limit chi tiêu. Cái thứ hai nữa là mình dùng S dòng 1 vào BM. Thì nếu mà mình S dòng 1 vào BM limit 250 đô thì tài khoản quảng cáo ban đầu là 50 này thì nó sẽ tăng lên là 250 đô theo của BM nhé. Nó sẽ chuyển từ là tài khoản quảng cáo thuộc cá nhân sở hữu sang tài khoản quảng cáo thuộc BM sở hữu, và nó tăng limit theo BM này. Rồi đến trường hợp anh em S vào BM no limit hoặc BM 1.500 đô thì limit của cá nhân này nó cũng sẽ tăng theo, nhưng nó cũng sẽ cho anh em một cái rủi ro nữa là con BM này nó bị đai thì dẫn đến là mình không sử dụng được nữa, đúng không? Nó tăng được cái chi tiêu nhưng mà nó bị đai cái BM này là toan luôn. Vậy nên là anh em nhớ công thức hồi nãy, công thức vàng này, BM mà muốn khỏe, muốn cao hơn được tí là phải đã kháng nghị, đã tiêu tiền cộng cổ. Nên là anh em
Ví dụ như add vào dòng một BM thì nên add vào ví dụ như là BM 5 đã tiêu tiền. Rồi BM cổ này cũng gọi nhé, hoặc là xác minh doanh nghiệp US càng tốt nữa, nó mới bền, nó được lâu được. Thì mình đã hỗ trợ rất là nhiều, mình bán rồi để là mình nuôi được mấy con BM nó lên mà BM 10, BM 30 là tiêu khoảng 300-400 triệu ấy, nó lên BM đó. Xong thì bảo nào nó cũng qua được anh em nhé. Và đặc biệt này, tài khoản quảng cáo cá nhân thuộc sở hữu, sau anh em add dòng 1 vào BM mà nó đã tiêu tiền nhiều rồi đấy, thì cái con này nó cực kỳ trâu nhé. Là mình add vào BM mà tiêu nhiều tiền rồi thì mình không có tạo mới để mình chạy thêm, mà mình thường nó trống slot, mình còn lấy dòng 1 những cái cá nhân sở hữu này vào để nó có thêm tài khoản quảng cáo ở trên BM nhé. Còn nếu mà ông nào mà có nhiều tiền đó mà muốn ăn sẵn luôn thì ở đây mình có chữ ô màu vàng, đây là có ý nghĩa của nó. Anh em dùng hàng scan. Hàng scan có nghĩa là sao? Là bây giờ mình chạy mình nuôi đã đời đi, nuôi đã đời lên đây là ngon rồi đúng không? BM 5 là có nhiều tài khoản no limit mà đã tiêu nhiều tiền rồi, mình chạy sạch nữa, xong là bị hack bị hack về bán lại, gọi là hàng scan. Thì anh em sẽ tìm những cái group mà về hàng scan á, tài khoản quảng cáo scan là những nhóm Telegram. Mình vô đây mình tìm kiểu đó, mình mua lại này. Ví dụ như tài khoản quảng cáo này là 1,7 triệu này, nó bán 1,7 triệu này. Đây nó dùng cái tút banking này, limit 250 đô này, tổng tiêu là 60 đô này. Đây, nó bán 1,7 triệu, ngưỡng thì còn lại 25 đô. 25 đô là được 500.000, nó bán 1,7 triệu thì tài khoản quảng cáo này 1 triệu đấy. Nhưng mà cực kỳ khỏe nhé, về chạy vi phạm chính sách hoặc là chạy nuôi là xong mà add vào BM cực kỳ khỏe. Và dùng toàn là dùng tiền đô với lại doanh nghiệp của Mỹ hết anh em nhé. Đấy, họ cũng chuyển các thông tin này, hợp chủng quốc Hoa Kỳ này, tiền đô này, họ chuyển sang quốc gia Hoa Kỳ cũng lách thế được. Facebook nó quát bảo theo khu vực nha, chứ không phải là nó quát toàn thế giới đâu. Ví dụ như là thời điểm tháng 10 thì nó quát nhiều mạnh ở châu Á, rồi ở châu Á nhiều tút quá thì nó quát ở châu Á nhiều hơn, còn bên kia thì nó vẫn ổn định hơn nhé. Đôi khi là bên đó họ cũng dùng tút nhưng mà dùng tút khác. Lúc mà chạy quảng cáo mà anh em có thể là ghim một cái vị trí chạy IP Mỹ, via Mỹ, nói chung là trên này của Mỹ hết này, nhưng mà còn Tây là tiếng Việt đúng không, là vị trí target của Việt Nam đúng không. Thì lúc anh em lên game, anh em ghim trên bản đồ nó một cái hòn đảo ở Mỹ thôi. Rồi